giáo viên lớp thường dạy giùm lớp chuyên. Rồi cả lớp bắt đầu học nha. Dạ cô ơi, bình thường thầy cô trực tiếp giảng luôn chứ không cần mấy câu mở đầu đâu cô. Được rồi, cả lớp nhìn câu 1. Dạ bằng 17. Còn mấy bạn khác? Dạ xong luôn rồi cô. Dạ cô ơi, còn 2 phút hết giờ, cô giảng luôn bài kế bên đi cô. Cô chưa chuẩn bị giáo án tới bài này. Bình thường lớp em học 10 bài một tiết luôn hả? Dạ em không sao cô, em đọc sách cũng hiểu. Ủa sao vậy cô? Này cô Ala có việc nghỉ dạy, tôi dạy hết cái lớp chuyên. Là trời. Thầy hiệu trưởng ơi, mốt đừng có nhờ giáo viên lớp thường dạy lớp em nữa nha. Em không nói cô nha. Nè, tôi thấy là đừng muốn đồ của người ta mà. Gì mà của người ta? Để tao thấy được thì đặt của tao. Của mày cái khỉ á, của anh đẹp trai mua để đây, nó mua cho em gái anh mà. Cái gì? Vậy là tao sắp có chồng rồi hả? Nằm mơ. Thôi lỡ rồi mày uống đi nè. Lỡ gì mà lỡ, vốn dĩ là của tao mà. Im lặng cho tôi coi cái gì mà ồn như cái chợ vậy, đi từ đầu bên kia hành lang còn nghe. Giới thiệu với các em, đây là anh Tý, tốt nghiệp năm ngoái rồi. Bây giờ về trường để chia sẻ kinh nghiệm học tập cho mấy em đó. Đẹp trai quá hả? Ủa? Cái này anh mua cho nị em gái anh mà. Hả? Thấy chưa? Đội quần chưa? Tao đã nói là người ta mua cho em gái mà. Mà không sao. Vậy là anh định cho. Cái đó 20.000, em đưa tiền mặt hay chuyển khoản? Ôi, con xinh quá.